Có một sự thật rất đau mà càng trưởng thành, bạn càng dễ nhận ra, người sống quá tốt chưa chắc sẽ được yêu quý, người luôn nhường nhịn chưa chắc được trân trọng, và người lúc nào cũng sẵn lòng giúp đỡ chưa chắc sẽ có nhiều người ở bên. Nếu bạn từng là người luôn nói không sao đâu, luôn nhận phần thiệt về mình, luôn tha thứ dù người khác làm bạn tổn thương, thì hãy nghe hết câu chuyện này, bởi có thể bạn sẽ nhận ra vì sao càng tử tế, bạn lại càng mệt mỏi. Có một câu nói của người xưa, nước trong quá thì không có cá, người tốt quá thì không ai chơi. Nghe có vẻ phũ phàng, nhưng phía sau câu nói ấy là một bài học rất sâu về cách làm người. Bạn không cần trở thành người xấu để được người khác tôn trọng. Bạn cũng không cần lạnh lùng để bảo vệ bản thân. Điều bạn cần học là một thứ khó hơn rất nhiều, tử tế nhưng phải có giới hạn, bao dung nhưng phải có nguyên tắc, cho đi nhưng không đánh mất chính mình. Và nếu bạn đang ở trong một mối quan hệ mà càng cho đi càng bị xem thường, càng nhường nhịn càng bị lấn tới, thì những điều sắp nói có thể chính là điều bạn cần nghe lúc này. Hãy ở lại đến cuối, bởi đôi khi chỉ một sự thay đổi nhỏ trong cách bạn đối xử với người khác cũng có thể thay đổi hoàn toàn cách người khác đối xử với bạn. Khi còn trẻ, chúng ta thường nghĩ rằng chỉ cần mình sống thật lòng thì người khác sẽ hiểu. Chỉ cần mình không làm điều xấu, không tranh giành, không tính toán, không làm tổn thương ai thì cuộc đời cũng sẽ đối xử dịu dàng với mình. Chúng ta tin rằng lòng tốt giống như một hạt giống, cứ gieo xuống rồi một ngày nào đó nhất định sẽ nảy mầm thành điều tốt đẹp. Nhưng cuộc sống không đơn giản như vậy. Có những hạt giống rơi xuống mảnh đất màu mỡ và nảy mầm thành một cái cây đẹp. Nhưng cũng có những hạt giống rơi vào nơi khô cằn, dù người gieo có chăm sóc đến đâu cũng không thể mọc lên. Lòng tốt cũng thế, đặt đúng người, nó trở thành sự trân trọng. Đặt sai người, nó trở thành thứ để người khác lợi dụng. Bạn cho người ta một lần, họ biết ơn. Bạn cho người ta 10 lần, họ có thể bắt đầu xem đó là trách nhiệm của bạn. Bạn luôn sẵn sàng khi họ cần, lâu dần họ sẽ nghĩ rằng bạn phải sẵn sàng. Đến lúc bạn không thể giúp nữa, người thất vọng đôi khi lại chính là họ. Đó là lúc bạn nhận ra một sự thật khá buồn, đôi khi người ta không nhớ những gì bạn đã làm cho họ, họ chỉ nhớ một lần bạn không làm theo điều họ mong muốn. Có một kiểu người sống rất tử tế nhưng trong lòng lúc nào cũng mệt mỏi. Họ sợ làm người khác buồn nên không dám nói thật suy nghĩ của mình. Họ sợ mất một người bạn nên dù bị tổn thương vẫn cố gắng bỏ qua. Họ sợ gia đình thất vọng nên luôn ép mình phải mạnh mẽ. Họ sợ đồng nghiệp nghĩ xấu nên nhận thêm việc dù bản thân đã quá tải. Họ sợ người khác nói mình ích kỷ nên bất cứ khi nào có ai nhờ vả, họ đều cố gắng nói được. Một lần, hai lần, rồi hàng chục lần. Bên ngoài nhìn vào, ai cũng khen họ là người tốt. Nhưng chỉ có họ biết, sau những nụ cười ấy là bao nhiêu lần họ phải im lặng nuốt vào trong những điều mình muốn nói. Họ giúp người khác rất nhiều nhưng lại chẳng biết cách giúp chính mình. Họ hiểu cảm xúc của tất cả mọi người nhưng lại thường xuyên bỏ quên cảm xúc của bản thân. Họ luôn hỏi người khác có ổn không, nhưng rất ít khi tự hỏi mình có thật sự ổn hay không. Điều đáng sợ không phải là một ngày nào đó người tốt trở thành người xấu. Điều đáng sợ hơn là một người tốt bị tổn thương quá nhiều đến mức họ không còn tin vào lòng tốt nữa. Họ bắt đầu nghi ngờ mọi người, bắt đầu sợ cho đi, bắt đầu dựng lên những bức tường rất cao quanh trái tim mình. Họ từng nghĩ ai cũng đáng được tin, rồi cuộc đời dạy họ rằng niềm tin cũng cần có điều kiện. Họ từng nghĩ chỉ cần chân thành là đủ, rồi họ hiểu rằng chân thành cũng phải đặt đúng chỗ. Họ từng nghĩ cứ nhường nhịn thì mọi chuyện sẽ yên, rồi họ nhận ra có những người càng nhường họ càng lấn tới. Vì vậy, trưởng thành không phải là học cách trở nên lạnh lùng. Trưởng thành là học cách tử tế nhưng có giới hạn, yêu thương nhưng có nguyên tắc, cho đi nhưng không đánh mất chính mình. Có một sự khác biệt rất lớn giữa người tốt và người luôn làm hài lòng người khác. Người tốt biết điều gì đúng, điều gì sai và sẵn sàng giúp đỡ khi có thể. Còn người luôn làm hài lòng người khác thường sống bằng ánh mắt của người đời. Họ không làm điều mình muốn, họ làm điều người khác muốn. Họ không nói điều mình nghĩ, họ nói điều người khác muốn nghe. Họ không lựa chọn điều khiến mình hạnh phúc, họ lựa chọn điều ít khiến người khác thất vọng nhất. Cuộc sống như vậy nhìn bên ngoài có vẻ yên ổn, nhưng bên trong rất dễ trở thành một cuộc chiến âm thầm. Bởi vì bạn không thể làm hài lòng tất cả mọi người. Dù bạn tốt đến đâu, vẫn sẽ có người không thích bạn. Dù bạn sống đúng đến đâu, vẫn sẽ có người hiểu sai về bạn. Dù bạn cố gắng đến đâu, vẫn sẽ có người cho rằng bạn chưa đủ tốt. Nếu cứ dùng sự hài lòng của người khác làm thước đo giá trị bản thân, bạn sẽ không bao giờ thật sự được tự do. Có những lúc trong cuộc đời, chúng ta phải học cách nói một chữ rất ngắn nhưng vô cùng khó không? Không phải vì mình xấu, không phải vì mình ích kỷ, mà bởi vì mình cũng có giới hạn. Không với một lời nhờ vả khi mình không đủ khả năng. Không với một mối quan hệ liên tục khiến mình tổn thương. Không với những yêu cầu vô lý. Không với việc người khác coi sự hy sinh của mình là nghĩa vụ. Và đôi khi, phải nói không với chính bản thân mình. Không chạy theo một người đã không còn muốn ở lại. Không cố cứu một mối quan hệ, chỉ còn một người cố gắng. Không tiếp tục chứng minh giá trị của mình với những người vốn đã không muốn nhìn thấy nó. Rất nhiều người sợ đặt giới hạn vì họ nghĩ rằng khi mình thay đổi, người khác sẽ rời đi. Nhưng hãy thử nghĩ lại, nếu một người chỉ ở bên bạn khi bạn luôn cho họ mọi thứ họ muốn, liệu đó có phải là một mối quan hệ thật sự hay không? Nếu một người chỉ vui vẻ với bạn khi bạn luôn đồng ý, luôn nhường nhịn, luôn chịu thiệt, thì họ yêu quý con người bạn hay chỉ yêu cảm giác được bạn đáp ứng?
Câu hỏi này đôi khi rất đau, nhưng cần thiết, bởi vì có những mối quan hệ tồn tại không phải vì hai người trân trọng nhau, mà vì một người luôn cho và một người luôn nhận. Khi người cho bắt đầu mệt mỏi, mối quan hệ lập tức xuất hiện vấn đề. Không phải vì người cho thay đổi thành người xấu, mà vì cán cân vốn đã lệch từ lâu. Con người thường có một thói quen rất lạ, chúng ta dễ trân trọng thứ khó có được hơn thứ luôn sẵn có. Khi bạn lúc nào cũng xuất hiện, người khác có thể không nhận ra giá trị của sự hiện diện ấy. Khi bạn luôn tha thứ, họ có thể quên mất rằng tha thứ là một sự lựa chọn chứ không phải nghĩa vụ. Khi bạn luôn giúp đỡ, họ có thể quên mất rằng bạn cũng có những khó khăn riêng. Khi bạn luôn đứng phía sau một người, họ có thể tưởng rằng bạn không bao giờ mệt. Cho đến một ngày bạn bước đi, họ mới nhận ra khoảng trống mà bạn để lại. Nhưng đáng tiếc là không phải ai cũng nhận ra điều đó kịp thời. Và cũng không phải lúc nào bạn rời đi thì người khác mới hiểu. Có những người sẽ chẳng bao giờ hiểu. Đó cũng là một phần của cuộc sống. Vì vậy, đừng biến lòng tốt của mình thành một món nợ mà người khác phải trả. Khi giúp ai đó, hãy giúp trong khả năng của mình và đừng luôn mong họ phải đáp lại. Nhưng đồng thời, cũng đừng để việc giúp đỡ trở thành lý do khiến người khác có quyền làm tổn thương bạn. Bạn có thể cho đi mà không đòi hỏi, nhưng bạn vẫn có quyền rời khỏi nơi không biết trân trọng. Bạn có thể tha thứ mà không cần quay lại. Bạn có thể hiểu cho một người mà không cần tiếp tục đồng hành cùng họ. Tha thứ là để lòng mình nhẹ đi, còn tiếp tục hay không lại là một quyết định khác. Có những người chúng ta có thể tha thứ nhưng chỉ nên giữ họ ở một khoảng cách nhất định. Không phải vì còn giận, mà vì chúng ta đã hiểu bài học. Một trong những bài học khó nhất của trưởng thành là hiểu rằng không phải chuyện gì cũng cần giải thích. Khi còn trẻ, chúng ta thường muốn mọi người hiểu mình. Bị hiểu lầm thì giải thích, bị trách oan thì thanh minh, bị từ chối thì cố chứng minh, bị người khác nói xấu thì muốn tìm cách giải thích sự thật. Nhưng càng trưởng thành, chúng ta càng nhận ra rằng người muốn hiểu bạn thì không cần quá nhiều lời, còn người đã cố tình không hiểu thì bạn nói bao nhiêu cũng vô ích. Cuộc sống không phải là một phiên tòa mà bạn phải đứng trước tất cả mọi người để chứng minh mình vô tội. Bạn không có nghĩa vụ khiến tất cả mọi người hiểu đúng về mình. Có những lời đồn không cần đáp lại. Có những ánh mắt không cần quan tâm. Có những người không thích bạn thì cứ để họ không thích, miễn là bạn biết mình đang sống như thế nào. Vậy là đủ. Nước trong quá thì không có cá không có nghĩa là chúng ta phải trở nên xấu xa, gian dối hay ích kỷ. Câu nói ấy chỉ nhắc chúng ta rằng mọi thứ đều cần một mức độ vừa phải. Quá mềm yếu thì người khác dễ lấn át. Quá cứng rắn thì dễ cô độc. Quá tin người thì dễ bị lợi dụng. Quá đa nghi thì chẳng thể sống bình yên. Quá bao dung thì dễ dung túng. Quá tính toán thì lại đánh mất những mối quan hệ đáng quý. Điều quan trọng nhất không phải là trở thành một người hoàn hảo, mà là biết cân bằng, biết lúc nào nên tiến, lúc nào nên lùi. Biết khi nào cần cho cơ hội và khi nào nên đóng một cánh cửa. Biết khi nào nên im lặng và khi nào cần lên tiếng. Biết lúc nào nên tha thứ và lúc nào nên bước đi. Trong các mối quan hệ, đôi khi người ta không cần bạn hy sinh quá nhiều. Người ta cần sự chân thành. Một người bạn tốt không phải là người lúc nào cũng đồng ý với bạn, mà là người dám nói điều bạn cần nghe. Một người thân tốt không phải là người lúc nào cũng chiều theo bạn, mà là người có thể góp ý khi bạn sai. Một người thật lòng quý bạn sẽ không bắt bạn phải đánh đổi lòng tự trọng để giữ mối quan hệ. Họ sẽ hiểu rằng bạn cũng có những ngày mệt mỏi, những lúc không muốn nói chuyện, những giới hạn riêng và những lựa chọn riêng. Người thực sự thương bạn sẽ không chỉ yêu phiên bản dễ chịu của bạn, họ cũng tôn trọng cả những lúc bạn nói không. Đừng nghĩ rằng mình phải luôn vui vẻ để người khác thích mình. Bạn có quyền buồn, bạn có quyền mệt. Bạn có quyền từ chối, bạn có quyền thay đổi. Bạn có quyền không trả lời một cuộc gọi khi chưa sẵn sàng. Bạn có quyền dành thời gian cho bản thân. Bạn có quyền rời khỏi một nơi khiến mình không còn bình yên. Những điều đó không khiến bạn trở thành người xấu. Đó chỉ là dấu hiệu cho thấy bạn đang học cách chịu trách nhiệm với cuộc sống của mình. Có những người cả đời chỉ biết sống cho người khác. Họ làm việc vì gia đình, hy sinh vì con cái, chịu đựng vì cha mẹ, nhường nhịn vì bạn bè. Họ nghĩ rằng đó là tình yêu. Và đúng, trong tình yêu thương luôn có sự hy sinh. Nhưng hy sinh cũng cần có giới hạn. Nếu sự hy sinh khiến bạn đánh mất sức khỏe, lòng tự trọng, ước mơ và cuộc sống của chính mình, thì có lẽ đã đến lúc phải nhìn lại. Bởi vì bạn không thể trao cho người khác một cuộc đời trọn vẹn bằng cách sống một cuộc đời dang dở của chính mình. Đặc biệt, trong cuộc sống hiện đại, khi ai cũng có những áp lực riêng, chúng ta càng cần hiểu rằng không ai có trách nhiệm cứu mình khỏi tất cả khó khăn, và mình cũng không có trách nhiệm cứu tất cả mọi người. Giúp đỡ là điều đẹp đẽ, nhưng mỗi người vẫn phải tự chịu trách nhiệm với cuộc đời mình. Bạn có thể đưa một người một chiếc ô khi trời mưa, nhưng bạn không thể đứng dưới mưa cả đời thay họ. Bạn có thể chỉ cho họ một con đường, nhưng bạn không thể đi thay từng bước. Bạn có thể động viên, nhưng không thể sống thay cuộc sống của họ. Đó chính là ranh giới giữa yêu thương và tự đánh mất bản thân. Nhiều người chỉ nhận ra điều này sau một biến cố, sau một lần bị phản bội, sau một lần bị lợi dụng, sau một tình bạn tan vỡ, sau một mối quan hệ kết thúc, sau những năm tháng cho đi mà chẳng nhận lại được sự trân trọng. Khi ấy họ mới bắt đầu tự hỏi, tại sao mình lại đối xử tốt với người khác đến mức quên mất chính mình?
Câu trả lời có lẽ không phải vì họ ngu ngốc, chỉ là họ từng tin rằng thế giới cũng chân thành như mình. Nhưng cuộc sống dạy chúng ta rằng lòng tốt cần đi cùng sự tỉnh táo. Không phải ai đáng thương cũng đáng tin. Không phải ai nói lời ngọt ngào cũng có ý tốt. Không phải ai tìm đến khi khó khăn cũng thật sự coi trọng mình. Và không phải ai rời đi cũng là một mất mát. Có những người rời khỏi cuộc đời bạn chính là để bạn có cơ hội gặp những người biết trân trọng bạn hơn. Có những cánh cửa đóng lại không phải vì cuộc đời muốn trừng phạt bạn, mà vì nó muốn bạn bước sang một con đường khác. Có những người từng rất quan trọng nhưng cuối cùng chỉ trở thành một bài học. Đừng cố kéo họ trở lại chỉ vì sợ cô đơn. Cô đơn một thời gian không đáng sợ bằng việc ở cạnh một người khiến bạn cảm thấy cô đơn mỗi ngày. Một mối quan hệ làm bạn phải liên tục nghi ngờ giá trị của bản thân, thì dù có tồn tại bao lâu cũng chưa chắc là một mối quan hệ tốt. Đôi khi, điều chúng ta cần không phải là thêm nhiều người bên cạnh, mà là bớt đi những người khiến mình phải gồng mình lên để được chấp nhận. Có thể một ngày nào đó bạn sẽ có ít bạn hơn, nhưng nếu những người còn lại đều là những người thật lòng, đó không phải là mất mát. Có thể vòng tròn của bạn nhỏ lại, nhưng sự bình yên trong lòng lại lớn hơn. Trưởng thành thường là một quá trình chọn lọc. Lúc trẻ, chúng ta muốn thật nhiều bạn bè, thật nhiều mối quan hệ, thật nhiều người biết đến mình. Khi trưởng thành, chúng ta chỉ mong có vài người mà trước mặt họ mình không cần phải diễn. Hãy sống sao để khi người khác ở bên bạn, họ cảm thấy được tôn trọng, nhưng cũng hãy sống sao để khi không có ai bên cạnh, bạn vẫn tôn trọng chính mình. Đừng vì sợ mất một người mà đánh mất lòng tự trọng. Đừng vì muốn giữ một mối quan hệ mà liên tục xin lỗi cho những điều mình không làm sai. Đừng vì vài lời nhận xét của người ngoài mà thay đổi toàn bộ con người mình. Bạn không thể kiểm soát cách người khác nhìn mình, nhưng bạn có thể kiểm soát cách mình đối xử với chính mình. Cuộc đời rồi sẽ cho bạn gặp rất nhiều kiểu người. Có người đến để yêu thương, có người đến để giúp đỡ, có người đến để đồng hành, có người đến để thử thách, và cũng có người đến chỉ để dạy bạn một bài học. Đừng oán trách tất cả những người từng làm bạn tổn thương. Có thể họ không tốt, nhưng bài học bạn nhận được từ họ vẫn có giá trị. Nhờ họ bạn biết thế nào là giới hạn. Nhờ họ bạn biết mình cần trân trọng bản thân hơn. Nhờ họ bạn hiểu rằng không phải ai cũng xứng đáng với tất cả sự chân thành của mình. Sau cùng, hãy nhớ rằng sống tử tế là lựa chọn, nhưng để người khác lợi dụng mình không phải là bổn phận. Bạn không cần biến thành một người lạnh lùng để bảo vệ mình. Bạn chỉ cần tỉnh táo hơn, không cần trả lại tổn thương bằng tổn thương, không cần dùng sự độc ác để chứng minh mình mạnh mẽ. Sự mạnh mẽ thật sự là dù từng bị đối xử không tốt, bạn vẫn giữ được sự tử tế của mình, nhưng không còn trao nó một cách mù quáng. Nước có thể trong nhưng phải có dòng chảy, người có thể tốt nhưng phải có nguyên tắc, lòng có thể rộng nhưng phải có bờ. Bởi vì nếu không có bờ, nước sẽ tràn, nếu không có giới hạn, lòng tốt sẽ bị tiêu hao. Và nếu không biết yêu thương chính mình, một ngày nào đó bạn sẽ chẳng còn đủ sức để yêu thương bất kỳ ai. Vậy nên, từ hôm nay, hãy cứ sống tử tế nhưng tử tế với cả chính mình. Hãy giúp người khi có thể, nhưng đừng tự làm khổ mình chỉ để được người khác công nhận. Hãy biết tha thứ nhưng cũng biết bước đi. Hãy biết cho cơ hội, nhưng đừng cho vô hạn. Hãy biết lắng nghe, nhưng cũng phải biết lắng nghe tiếng nói bên trong mình. Và nếu có ai đó nói rằng bạn đã thay đổi, hãy bình tĩnh nhìn lại xem mình thay đổi theo hướng nào. Nếu bạn trở nên lạnh lùng, ích kỷ, vô cảm, hãy sửa mình. Nhưng nếu bạn chỉ đơn giản là không còn để người khác tùy ý làm tổn thương mình nữa, thì đó không phải là thay đổi theo hướng xấu, đó là trưởng thành. Bởi vì cuối cùng, điều đáng quý nhất trong cuộc đời không phải là có bao nhiêu người thích bạn, mà là khi đêm xuống, bạn có thể bình yên nằm xuống và biết rằng mình đã sống một cuộc đời không phản bội chính mình. Nước trong quá thì không có cá, người tốt quá thì dễ bị xem thường. Nhưng người sống tử tế mà có nguyên tắc, có giới hạn và biết yêu thương bản thân, đó mới là người có thể đi đường dài. Đừng trở thành người xấu chỉ vì từng gặp người xấu. Đừng đánh mất lòng tốt chỉ vì từng bị lợi dụng. Hãy giữ lại sự tử tế, nhưng hãy thêm vào đó sự tỉnh táo. Giữ lại lòng bao dung, nhưng hãy thêm vào đó lòng tự trọng. Giữ lại trái tim ấm áp, nhưng đừng quên xây cho mình một cánh cửa, để không phải ai cũng có thể bước vào và làm tổn thương bạn. Cuộc đời rất dài, người đến rồi đi cũng rất nhiều. Có những người hôm nay còn bên cạnh, ngày mai đã trở thành người xa lạ. Có những người từng thân thiết rồi cũng có lúc mỗi người một hướng. Vì vậy, đừng cố giữ tất cả. Hãy để những người thật lòng ở lại bằng sự tự nguyện, không phải bằng sự hy sinh vô tận của bạn. Bạn không cần phải tốt đến mức quên mình. Bạn chỉ cần sống đủ tử tế để không hổ thẹn với lương tâm, đủ tỉnh táo để không bị lợi dụng, đủ mạnh mẽ để rời đi khi cần, và đủ bao dung để trái tim mình không trở nên cay nghiệt. Đó có lẽ mới là cách sống khôn ngoan nhất giữa một cuộc đời nhiều người, nhiều chuyện và nhiều đổi thay.